hỏi và giải đáp về điều trị tăng huyết áp khi chưa tới ngưỡng chẩn đoán. Thưa bác sĩ, huyết áp 130/80 mm thủy ngân chưa gọi là bệnh theo ngưỡng chẩn đoán truyền thống 140/90 mm thủy ngân, tại sao không mắc bệnh vẫn phải điều trị? Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Phú trả lời. Thông lệ chung, người có bệnh mới điều trị và người không có chẩn đoán bệnh không cần điều trị. Nhưng, ngưỡng điều trị 130/80 mm thủy ngân phản ánh cách tiếp cận chủ động để ngăn ngừa biến chứng ở những người có nguy cơ cao, trong khi 140/90 mm thủy ngân vẫn là ngưỡng chẩn đoán chung truyền thống đối với tăng huyết áp. Mục tiêu là cân bằng giữa việc giảm rủi ro trong khi tránh dùng thuốc không cần thiết ở những nhóm dân số có nguy cơ thấp. Ngưỡng điều trị tăng huyết áp thay đổi tùy theo bằng chứng và hướng dẫn đang phát triển, trong đó tính đến nhiều hơn một con số duy nhất. Sau đây là lý do tại sao việc điều trị có thể được khuyến nghị cho các chỉ số huyết áp lớn hơn hoặc bằng 130/80 mm thủy ngân, mặc dù 140/90 thường là ngưỡng chẩn đoán truyền thống. Thứ nhất là theo hướng dẫn và phân tầng rủi ro. Hướng dẫn về tăng huyết áp năm 2017 của Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ định nghĩa tăng huyết áp giai đoạn 1 là huyết áp 130/139/80-89 mm thủy ngân. Điều này dựa trên bằng chứng cho thấy ngay cả huyết áp tăng nhẹ cũng làm tăng nguy cơ mắc các biến cố tim mạch như đau tim và đột quỵ. Đối với những người có các yếu tố nguy cơ khác, ví dụ như bệnh tiểu đường, bệnh thận hoặc có tiền sử bệnh tim, việc điều trị sớm hơn có thể làm giảm đáng kể những rủi ro này. Thứ hai là mục tiêu thấp hơn cho thấy kết quả tốt hơn. Các nghiên cứu như thử nghiệm can thiệp huyết áp tâm thu đã chứng minh, việc nhắm mục tiêu huyết áp tâm thu dưới 120 mm thủy ngân ở những người có nguy cơ cao làm giảm nguy cơ mắc các biến cố tim mạch và tử vong so với mục tiêu cao hơn, ví dụ 140 mm thủy ngân. Mặc dù không phải tất cả bệnh nhân đều cần các mục tiêu tích cực như vậy, nhưng nó nhấn mạnh những lợi ích của việc can thiệp sớm hơn. Việc hạ huyết áp xuống mức từ 130 đến 140 mm thủy ngân ở những nhóm bệnh nhân có nguy cơ đã được chứng minh là có thể ngăn ngừa các biến chứng như đột quỵ và suy tim. Thứ ba là rủi ro tích lũy so với chẩn đoán ngưỡng. Huyết áp 140/90 mm thủy ngân thường được sử dụng làm ngưỡng chẩn đoán tăng huyết áp vì nguy cơ trở nên cao hơn mức này. Tuy nhiên, ngưỡng điều trị được điều chỉnh theo nguy cơ tim mạch của từng cá nhân. Người có huyết áp 130/80 mm thủy ngân và cholesterol cao hoặc tiểu đường có thể có lợi ích đáng kể từ việc điều trị.